làm nhá.
về nhá, mình đi về nhá. Ui yêu quá, ôi ôi yêu quá, yêu quá. Ngoan nhá, mình đi về nhá con nít. Giỏi quá, con đợi bác lâu không? Em đợi lâu không? Mình đi về nhá, mình đi về nhá. Con ạ.
tắm nhá. Tưới rau nữa này. Bao nhiêu việc thôi. Tắm mát nè. Tắm gì nhỉ? Tắm mát nhỉ? Rồi, tắm nha. Tắm mát nha. Tắm mát nha. Rồi. Rồi, mình tắm mát nha con nha. Tắm mát nha em nha. Rồi, nhá. Rồi, rửa tay sạch nhá. Rồi. Tắm mát dễ chịu quá cơ. Đúng rồi. Ngoan. Tắm rồi, ngoan quá. Yêu quá. Rồi. Mát chưa? Mát mẻ chưa? Uống sữa nhé.
Đây rồi. Pha sữa cho con nhá. Pha sữa nhá. Rồi, có sữa rồi. Đây, có sữa rồi đây. Đang nóng lắm. Đợi một tí, sắp xong rồi. Đợi một tí đã nhá. Rồi, để đeo cái này vào. Vừa đói và buồn ngủ rồi. Lại vừa đói và buồn ngủ uống sữa nhá. Rồi, uống sữa. Rồi, uống sữa. Biết rồi. Pha sữa đây, đợi nguội một tí. Đang nóng nhá. Thường thường ăn uống sữa nhá, nhiều nhá, uống sữa nhá, uống sữa thôi. Đói rồi, trời đói lắm rồi con đi. Em của em ngon, ngon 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 ăn củ đấy ngon quá nhỉ. Đấy mút đi con, ngon quá, ngon ngon, ôi ôi mút ngon quá. Mút đi, mút mạnh vào. Đói nhé, ăn đi, ăn xong còn đi làm. Giỏi quá. Con mút đi, ngon ngon quá nhỉ. Rồi, giỏi. Ngon nhỉ. Rồi, sắp hết rồi, sắp hết rồi. Ăn đi hết rồi. Rồi, hết rồi, hết rồi, hết rồi. Hết rồi, hết rồi. Giỏi quá. Nhẹ thôi nhá. No rồi này. Ngủ nhá. Ngủ nhá, rồi, ngủ nhá. Được. Ngủ đi, ngủ đi. Được.